Liên hệ đặt hàng, hãy gọi đến số điện thoại 028 3973 7777 tại khu vực miền Nam để được tư vấn và đặt hàng. Cách thức thanh toán bằng tiền mặt hoặc chuyển khoản. Hãy liên hệ ngay với chúng tôi, sản phẩm tốt nhất, giá cả hợp lý nhất, dịch vụ sau bán hàng chu đáo nhất.